cùng các cấp quân cán chính đã xả thân bảo vệ dân tộc tổ quốc. Trầm hương nghi ngút nguyện tri ở ân. Anh linh chiến sĩ đã quy thần. Tình nhà nợ nước đành lỗi hẹn, xin chứng lòng thành thắp nén hương. Thượng hương thành kính cúc cung lễ tam xá. Thành kính dân hương đồng bào tử nạn, đồng bào tị nạn. Lễ dân hương tưởng niệm đồng bào toàn quốc đã tử nạn trong binh lửa tù đầy hay trên đường tìm tự do. Lòng thành thắp một nén hương, cầu cho chư vị cảnh nhàn siêu thăng. Thượng hương thành kính cúc cung lễ tam xá. Nhân sự bình thân lễ tất Kính thưa quý vị, nghi thức tế lễ giỗ tổ đến đây đã chấm dứt. Thay mặt ban tế lễ trân trọng kính chào quý vị. Dr. Nguyễn Ngọc Nga. Bonjour mesdames et messieurs, chers invités distingués. L'honorable sénateur Tan Hai Ngôn et son épouse, Madame Gracia Kazuski-Katawa, la mairesse de l'arrondissement Côte-des-Neiges Notre-Dame-de-Grâce et représentante de la mairesse
de Montréal, Madame Valérie Plante. Monsieur Alain de Sousa, maire de l'arrondissement Saint-Laurent. Docteur Petro Papagerakis, doyen de la faculté de médecine dentaire de l'Université de Montréal. Docteur Michel Carrier, doyen de la faculté de médecine dentaire de l'Université de Montréal. Donc, Docteur Papagerakis, c'est le doyen de la faculté de l'Université de l'Université Laval et son épouse. Et Docteur Simon Denus, qui est le doyen de la faculté de pharmacie de l'Université de Montréal et son épouse. Chère présidente et président des associations, cher Dr. Chung Kong Hill et son épouse, chers membres de la communauté. C'est un grand honneur pour notre communauté de vous retrouver parmi nous pour célébrer ensemble la plus grande fête de l'année pour tous les Vietnamiens, la fête du Tết du Nouvel An. Cette année, en 2024, est sous le signe du dragon. Le dragon symbolise la force, le pouvoir, la richesse et la prospérité. Dans la légende, les dragons sont des animaux du ciel et de la terre dotés d'un pouvoir ultime. Ce sont des mascottes de bon augure en Orient. Vous pouvez voir la décoration ici, ces deux dragons volant du stade olympique jusqu'à la gare Windsor pour se rassembler devant l'autel des ancêtres de la communauté vietnamienne. Cela signifie que la communauté, nous allons commencer cette nouvelle année avec les autres communautés. Nous engageons à bâtir un Montréal plus fort, un Québec plus dynamique et un Canada plus inclusif à tout jamais et un avenir meilleur pour tous les citoyens. Ceci est une marque de reconnaissance, de gratitude des Canadiens d'origine vietnamienne au Canada. Nous sommes toujours et nous serons pour toujours très reconnaissants envers les Canadiens qui ont accueilli chaleureusement des milliers de réfugiés vietnamiens à la fin des années 70. Et depuis, le Canada n'est pas juste notre terre d'accueil, c'est notre patrie. Pour notre communauté vietnamienne, la fête du Tết est aussi le moment de reviser les accomplissements dans le passé et de réfléchir à nos objectifs pour l'année à venir. Et cette année, pour la première fois, la communauté a l'honneur d'accueillir les doyens de certaines facultés universitaires. Vous savez tous que l'éducation est la base de tout. Et les universités ont contribué à la formation des générations de professionnels de tous les domaines issus de la communauté depuis plusieurs décennies. Il y avait 35 ans, j'étais à l'université et j'avais dans la vingtaine. J'ai trouvé que le programme était quand même très surchargé. Les professeurs étaient quand même pas mal exigeants. Bon, à 20 ans, je pensais que la vie est belle, tout est facile. Et les profs mettaient les standards très élevés, très exigeants. Et quand j'avais 20 ans, j'ai pas compris pourquoi les profs étaient si exigeantes. Mais maintenant, j'ai compris, en pratiquant, j'ai finalement compris que c'est parce qu'il y a un visage et un être humain après chaque geste, après chaque traitement,
que j'effectue quotidiennement. Aujourd'hui, je profite de cette occasion en leur présence. J'aimerais bien vous dire mille merci au nom de toute la communauté vietnamienne. Au nom du comité exécutif de la communauté vietnamienne au Canada, région de Montréal, je vous souhaite une nouvelle année sous le signe du dragon, remplie de bonheur, santé, prospérité et paix. Je tiens aussi à souligner l'effort et l'implication indispensable de nos membres, de notre équipe de bénévoles ainsi que nos donateurs. Votre dynamisme, votre persévérance nous témoignent vos intérêts, votre attachement et votre confiance envers la communauté. Bonne année du Dragon 2024 à tout le monde. Kính thưa quý quan khách chánh quyền tỉnh bang và liên bang, kính thưa thượng nghị sĩ Ngô Thanh Hải và phu nhân, kính thưa tiến sĩ Trương Công Hiếu và phu nhân, kính thưa quý cựu chủ tịch cộng đồng người Việt quốc gia vùng Montreal, kính thưa quý hội đoàn và quý chủ tịch đoàn, kính thưa quý mạnh thường quân, quý thiện nguyện viên, quý đồng hương. Tết Giáp Thìn đang đến gần là những người Việt Nam ở Montreal sống trên đất lạnh tình nồng với trái tim của những người con xa xứ đều hướng về mảnh đất thân thương hình chữ S, cố gắng phấn đấu sống tử tế, tỏ lòng biết ơn từ những mối tình cảm mà chúng ta may mắn có được trong đời, để sống xứng đáng với cội nguồn nơi ta đã sinh ra và lớn lên, để cùng nhau vun đắp tình thương và chung tay xây dựng quê hương đã cưu mang và tạo cơ hội thuận lợi cho chúng ta có được một cuộc sống ấm no và thanh bình. Rồng là biểu tượng cho sức mạnh, quyền uy, phú quý và thịnh vượng. Cộng đồng người Việt quốc gia vùng Montreal đã cố gắng tổ chức một hội chợ Tết truyền thống trong bầu không khí vui tươi với chủ đề lưỡng long quy tổ nhân dịp xuân Giáp Thìn. Hai con rồng bay lượn từ Stade Olympic quy về ga Windsor trước bàn thờ tổ của cộng đồng. Chúng ta sẽ vượt qua mọi khó khăn thử thách, cùng nắm tay nhau vững bước tiến lên con đường xây dựng đoàn kết và phát triển cộng đồng. Đặc biệt hôm nay có sự hiện diện của những khoa trưởng trường đại học. Thay mặt cộng đồng người Việt quốc gia vùng Montreal, tôi xin chân thành cảm tạ các trường đại học đã góp phần đào tạo các chuyên gia thuộc mọi lĩnh vực của cộng đồng chúng ta từ nhiều thập kỷ. Nhân dịp xuân về, tôi xin kính chúc quý đồng hương một năm mới Giáp Thìn được dồi dào sức khỏe và mọi sự như ý. Ban chấp hành xin chân thành cảm ơn quý hội đoàn, quý mạnh thường quân, quý thiện nguyện viên và quý thân hữu đã hết lòng ủng hộ chúng tôi trong mọi sinh hoạt để cộng đồng ngày càng được hoàn thiện và phát triển vững mạnh. Nguồn nhân lực của cộng đồng cũng bị giới hạn một phần bởi đại dịch Covid. Quý vị đã không nặng lòng sốt sắng làm việc trong ngày đêm để hoàn thành chợ Tết ngày hôm nay. Tổ chức một hội chợ Tết quy mô khó tránh những điều sơ suất. Ban tổ chức kính xin quý đồng hương niệm tình tha thứ, cùng chúc Tân Xuân Giáp Thìn 2024. Merci. Merci Dr. Nguyễn Ngọc Nga và cảm ơn bà Chủ tịch rất là nhiều. Và xin chào quý vị lại. Và một người kế tiếp nữa rất quan trọng đối với cộng đồng Việt Nam chúng ta mà ban tổ chức muốn mời lên để mà chúc Tết quý vị. Và kính thưa quý vị, một tràng pháo tay rất lớn cho Thượng nghị sĩ Canada, bác Ngô Thanh Hải. Nous allons souhaiter la bienvenue au sénateur Ngô Thanh Hải, une fierté pour la communauté vietnamienne, désire vous adresser ses vœux de bonheur en cette nouvelle année.
Thank you very much. Madame Nguyen Ngọc Nga, President of the Vietnamese community in Montreal region, member of the Federal Parliament, member of the National Assembly of the Province of Quebec, His Worship Mayor of Saint Laurent, and representative of the Her Worship Mayor of Montreal, member of City Council, dear religious leaders, Vietnamese leaders in Montreal, dear the leaders of the different Vietnamese community association in Montreal, distinguished guests, and ladies and gentlemen. En accueillant l'arrivée du nouvel an lunaire vietnamien, je désire offrir mes meilleurs vœux à la communauté vietnamienne au Canada et en particulier la région de Montréal à l'occasion du TET, le Festival du Nouvel An lunaire vietnamien. Le TET offre l'occasion à tous les Canadiens de réfléchir au solide sens des valeurs et du travail que la communauté vietnamienne canadienne a apporté à la richesse et à la diversité du patrimoine canadien. Nous célébrons aussi les valeurs de liberté, de démocratie, des droits de la personne et de la primauté des droits, des valeurs fondamentales que nous devons continuellement promouvoir pour le peuple vietnamien. Nous devons travailler ensemble pour préserver notre culture et nos traditions vietnamiennes afin que nous puissions transmettre ces valeurs à la prochaine génération. I would like to commend the members of the Vietnamese Canadian community of Montreal for their commitment to preserving and promoting our culture heritage in Canada and for fostering fellowship amongst Vietnamese Canadians. Xuân mang lại niềm hy vọng và những ước mơ cho tương lai. Xin mọi người con dân nước Việt dù đang ở bất cứ nơi nào hãy cùng nhau hướng về quê hương, cầu nguyện cho dân tộc Việt Nam những gì tốt đẹp nhất và cũng xin nguyện cầu anh linh các bậc tiền nhân linh thiêng hộ trì cho dân tộc Việt Nam sớm thoát khỏi quả mất nước đang càng ngày càng rõ rệt. Điều này chỉ có thể xảy ra khi nào chế độ cộng sản độc tài tại Việt Nam cầm chung. Toàn thể đồng bào trong cũng như ngoài nước hãy mạnh dạn đứng lên làm lại trang lịch sử hào hùng, dẹp bỏ những tị hiềm nhỏ nhặt cá nhân, đặt quyền lợi tổ quốc lên trên hết, đoàn kết thành một khối để tạo sức mạnh cùng nhau góp sức khôi phục quê hương. Hy vọng ngày đó không xa. Alors que l'année du chat se termine pour laisser la place à l'année du dragon, je vous souhaite à votre famille et vous beaucoup de santé, de bonheur et de prospérité, de même qu'une longue vie. Ma famille et moi, nous offrons nos meilleurs vœux pour l'année à venir. Chúc mừng năm mới an khang, thịnh vượng. Merci, thank you. Merci Senator và cảm ơn Thượng nghị sĩ Ngô Thanh Hải rất là nhiều. Dạ vâng, thưa quý vị, một khách mời đặc biệt nữa mà chúng tôi muốn mời lên để mà ngỏ lời chúc tới quý vị, đó là đại diện của thị trưởng của thành phố Montreal, Madame
mairesse. Thưa quý vị, một tràng pháo tay cho Madame Gracia Kasuki Katawa. Nous désirons accueillir la représentante de la mairesse de Montréal, Madame Gracia Kasuki Katawa. Bonjour, bonjour tout le monde. Alors, l'honorable sénateur Ngo, Alain de Souza, maire de Saint-Laurent, Dr Nguyen, présidente de la communauté vietnamienne au Canada, région de Montréal, distingués invités, mesdames et messieurs, je suis vraiment très heureuse d'être avec vous aujourd'hui dans le cadre des célébrations entourant le Nouvel An vietnamien pour l'année du Dragon. C'est devenu une tradition de participer à cette fête avec nos citoyens et citoyennes d'origine vietnamienne pour accueillir le renouveau et pour partager avec vous l'un des moments les plus significatifs de l'année. Par notre présence à toutes et à tous, nous venons témoigner de notre amitié à votre inspirante communauté très engagée dans sa ville d'adoption, Montréal. Vos talents sont multiples et votre force de travail et votre professionnalisme contribuent à faire de Montréal la locomotive économique du Québec et son cœur culturel. Montréal est une métropole riche et diversifiée et cela est notamment grâce à vous. Au nom de la mairesse de Montréal, Madame Valérie Plante, au nom de l'administration municipale et en mon nom personnel, je vous transmets nos meilleurs vœux à l'occasion des célébrations de la fête du Tête. Ces célébrations vous ramènent à votre pays d'origine, à vos ancêtres, à vos familles. Ce sont là des valeurs que nous partageons. Vous partagez avec nous une richesse ancestrale, un savoir millénaire, une culture unique. Je vous souhaite donc une excellente journée de célébration. Je vous souhaite aussi la poursuite de vos réussites personnelles et professionnelles en cette année 2024 qui débute. Et je nous souhaite à tous et à toutes que notre ville poursuive son développement et sa prospérité dans la paix et l'ouverture à l'autre. À toutes et à tous, merci beaucoup et bonne fête du Tête. Merci, Madame Katawa. Nous allons poursuivre en invitant Monsieur Alain de Souza, maire de la ville de Saint-Laurent. Và người kế tiếp để chúc mừng Tết chúng ta là thị trưởng của thành phố Saint-Laurent. Quý vị một tràng pháo tay cho ông Alain de Souza, rất là ủng hộ cộng đồng Việt Nam của chúng ta, thưa quý vị. Bonjour tout le monde, Monsieur le sénateur, Madame Katawa, distingués invités, Madame la Présidente, Mesdames et Messieurs, vraiment c'est un plaisir d'être ici et de vous voir en si grand nombre pour célébrer cette célébration du Fête des Têtes. Merci pour l'invitation. J'ai l'occasion, année à année, comme ami de la communauté, comme élu de Montréal, comme maire de Saint-Laurent, d'être présent ici et partager au fil des ans, à multiples occasions, la célébration des Fêtes de Tête. Aujourd'hui, on célèbre l'année du dragon. Et les caractéristiques du dragon, ils sont indépendants, courageux, qui est fait fort. Et ça reflète effectivement la communauté qui réussit très bien ici à Montréal. On sait très bien que quand vous êtes venu à Montréal, vous cherchez la liberté, vous cherchez la sécurité pour lever votre famille et vous cherchez un endroit qui vous avait accueillir à bras ouverts. Et je suis très content d'avoir, au fil des ans, le succès de notre communauté, la réussite au niveau universitaire, en éducation, comme Madame la Présidente a dit tantôt, en milieu d'affaires, en culture. Vous êtes des vedettes. Mais au-delà de ça, chacun de vous, dans votre famille, avec vos enfants, vous bâtissez une Montréal paisible, une Montréal qui vit en harmonie, une Montréal qui réussit. Et je suis très fier, en tant qu'élu, très fier comme maire, de vous voir votre réussite et je vous félicite.
Vous êtes un exemple, vous êtes un modèle et vous avez tous les éléments que vous avez besoin pour réussir. Je profite de cette occasion. Merci. Je profite de cette occasion d'offrir mes vœux personnels, mais au nom de tous mes collègues de Montréal, pour vous dire merci. Merci pour votre contribution. Nos meilleurs vœux à vous et votre famille pour une année qui s'en vient, qui reflète toutes les caractéristiques de l'année du dragon. J'espère que ça va être rempli de bonheur, de succès et beaucoup des bonnes choses que vous voulez. Et à ce moment-là, merci beaucoup. Bonne et heureuse année. Tout le monde n'a moins. Merci beaucoup. Merci, merci Monsieur le maire, merci beaucoup, merci. Nous sommes profondément touchés par la présence de tous nos invités qui ont pris le temps ce dimanche pour passer un moment avec nous, avec l'ensemble de la communauté vietnamienne aujourd'hui. Merci. Và để thay đổi không khí một chút, Chị muốn hỏi Minh, trong những phong tục ngày Tết, Minh thích cái gì nhất? ăn Ngoài chuyện ăn nhiều hơn nữa. Nhưng mà bữa nay là mình không ăn được rồi quý vị. Bữa nay là mình phải nhịn đói đứng trên đây rồi, cho nên quý vị thông cảm nếu mà mình cái giọng nó hơi khô một chút xíu là bởi vì không có được như thường bữa mình ăn uống như bình thường bữa. Em nói chơi với chị thôi. Cái từ hồi nhỏ giờ em đi chợ Tết á, em đi biết bao nhiêu chợ Tết á, cái mục mà em thích nhất á, là cái mục múa lân. Tại sao? Tại vì nó rất là nhộn nhịp, nó tưng bừng và còn quan trọng hơn nữa là nó liên can tới cái thuần phong mỹ tục của nước Việt Nam chúng ta. Cái con lân quý vị nó khởi đầu từ Trung Hoa và đã gần 2.000 năm nay rồi cái tập tục này, và đã lan truyền vào tới Việt Nam của chúng ta mỗi một năm. Múa lân để chúc Tết và múa lân để khử đi những gì xui xẻo ở trong năm và mang tới những cái vận mạng may mắn cho năm tới. Và năm nay đặc biệt là quý vị thấy đó, anh em của chúng tôi đã rất cực khổ hôm qua để treo cái con rồng này, Le Dragon. Và con rồng này nó bay từ ở cái đầu của ga Windsor bay tới cái sân khấu. Và quý vị để ý ở trên sân khấu đây, ở đằng sau Minh có là một con rồng khác nữa. Và con rồng này nó bay từ Stade Olympic tới đây đó quý vị. Và hai con nó gặp nhau ở sân khấu để mà chúc mừng, chúc Tết cho quý vị. Cho nên chúng tôi mới lấy cái ý nghĩa của năm nay đó là lưỡng long bái tổ. Quý vị thấy sao? Alors, je faisais simplement demander à mon collègue quelle est la tradition du Nouvel An qu'il apprécie le plus, à part manger évidemment. Et il me disait que depuis son jeune temps, c'est la danse du lion. Et la danse du lion, mesdames et messieurs, est significative depuis très longtemps pour amener le bonheur, la chance, la gaieté lors du Nouvel An. Et nous savons aussi que la danse du dragon est pour chasser les mauvais esprits. Alors cette année, vous voyez, à l'occasion de l'année du dragon, nous en avons deux pour s'assurer que la journée se déroule en toute bonté et que tout se passe bien. Bây giờ đó em nghĩ là cái đội lân nó sẵn sàng để mà chờ đón Tết rồi. Bây giờ mình khai mạc được không? Bây giờ quý vị hãy nhìn ra đằng sau phía hậu trường và chúng ta bắt đầu đón lân, chúng ta khai mạc múa lân nha. Và xin chào lân bắt đầu. Accueillons la danse du lion.
Merci beaucoup. Các em học sinh trường Sinh hoạt Việt ngữ Hồng Bàng xin trân trọng gửi đến tất cả quý vị vài lời chúc Tết thành thật nhất. Các em không đồng lứa tuổi, các em cũng không cùng trình độ Việt ngữ, nhưng các em đều có một con tim yêu mến văn hóa và tiếng nước Việt. Chers membres de la communauté, nos invités distingués, les étudiantes et étudiants de l'école vietnamienne Hồng Bàng auront l'honneur de vous adresser quelques souhaits les plus sincères pour le nouvel an. Les voici. Đứa nào muốn lì xì lên đây? Đứa nào đi chậm là chú lấy đó nha. Xin giới thiệu với tất cả quý vị, permettez-moi de vous donner leurs noms. Hoài Anh, Cecilia, Minh Thư, Lê Hà, Ngọc Anh, Phan Tú Anh, Nguyễn Diễm Tú Anh, Minh Tâm, Lucy và Mia. Tạm biệt chú mèo nắm củ đã qua. Hân hoan nhén ngọt rồng xa lại về. Mong sao hạnh phúc tràn trề. Phồn vinh thành thị, thôn quê Thái Bình. Qua đêm dài đón ánh bình minh. Nhân loại hòa đồng, thế giới bình yên. Năm mới, chúng con kính chúc các ông bà cô bác được nhiều sức khỏe, luôn luôn vui vẻ. Chúc các anh chị và các bạn học hành tấn tới thành công, may mắn như rồng gặp may. Chúc cô Thái khỏe mạnh, gia đình hạnh phúc. Au sein du Nouvel An, nous voulons dire merci à nos grands-parents, à nos parents, à nos enseignants et aux personnes que nous aimons le plus. À tous nos invités et membres de la communauté vietnamienne présents aujourd'hui, nous vous souhaitons de la santé, du bonheur et du succès à profusion. We would like to say our warmest wishes to our loved ones, grandparents, parents, teachers, family, and friends. To all the distinguished guests and members of the Vietnamese community present today, may the new year bring you good joy and a lot of fortune for a happy and spectacular new year. Chúng con xin cảm ơn cô thầy đã dỗ chúng con. Merci mấy con, chúc Tết rất là hay quý vị. Kẻ con cái trống nó đánh mình điếc hết lỗ tai rồi không nghe gì hết trơn á. Bây giờ mình tặng lì xì, bây giờ chú tặng cho con nha. Đây, merci, đây. Kính thưa quý vị, sau đây trong phong tục của ngày Tết chúng tôi sẽ mời các em nhỏ muốn bao lì xì. Xin xếp hàng bên tay phải ở đây. Alors, selon les traditions vietnamiennes de la distribution des enveloppes de la chance, nous invitons les enfants qui désirent recevoir le lì xì
de s'installer à ma droite de la scène. Et nous allons inviter quelques invités distingués à venir distribuer les enveloppes de la chance. Chúng tôi sẽ mời vài người khách danh dự để lên chúc Tết cho các em. Và bây giờ quý vị nào có em nhỏ xin hãy xếp hàng để lên nhận một bao lì xì lấy hên, và chúng tôi sẽ mời những khách đặc biệt chúng tôi để mà trao giải lì xì. Xin quý vị hãy xếp hàng ở bên tay phải và từ người lên, và sẽ có chụp hình cho mỗi đứa. Và xin mời lên sân khấu bác Trương Công Hiếu, bác Ngô Thanh Hải, ông bà Nguyễn Lê Hoàng Hùng, et Monsieur de Souza. Dạ, xin mời quý vị lên sân khấu bên tay trái ở đây. Rồi con lên đi. Viens, viens, c'est correct. Salut. Salut toi. Viens avec moi. Salut. Và phụ huynh có thể lên cùng với mấy đứa nhỏ nha. Phụ huynh có thể dẫn mấy đứa trẻ lên. Con đi xe không? Ban tiếp tân ơi, phải cho một cha hoặc một mẹ dẫn em bé lên, là bởi vì em bé phải đi bộ xuống qua bên kia, cái bậc thang nó hơi cao. Và một cha hoặc một mẹ để dẫn em bé lên nha. Anh Hoàng ơi, anh Hoàng ơi, anh Hoàng ơi, stop. Oui. Rồi lên đi con, lên. Okay. Rồi con đi từ từ với những té nha, on fait attention. Rồi lên con, lên. Chưa qua được thấy. Bonjour. Lên con gái, lên. Bonjour. Mình còn bao lì xì không? Mình còn đủ không em? Mình còn đủ không? Est-ce qu'on a?
ở đâu? Hả? Chắc. Rồi chụp cái này, chụp cái này. Này con chụp mình đẹp quá, rồi chụp mình. Rồi. Chưa xuống. Rồi mình chụp mình. Lần này nó chưa xuống. Rồi này. Oui, còn nữa không? On n'a plus les enfants? Không còn hả? Vậy cho adolescent lên. Mình còn mấy đứa em bé không? Chú thì đưa tay lên, chú cũng còn em bé. Bây giờ còn rất là nhiều lì xì, cho em nào lớn chút xíu không? Lớn chút xíu nhìn cỡ mình bây giờ lấy được rồi đó. Còn. Ok, mấy em nào chưa lấy lì xì có thể từ từ đi lên. Les enfants qui n'ont pas encore d'enveloppe, vous pouvez progressivement avancer. Merci beaucoup les invités. On n'a plus d'enfants. Il y en a les enfants, mais ils sont plus vieux que moi. Merci beaucoup, merci. Merci. Nous allons prendre une petite minute. Nous avons une invitée de la communauté, une dame qui vient de loin, pour souhaiter la bonne année à la communauté vietnamienne de Montréal. Notre chère invitée vient d'Ottawa et elle a 94 ans. Elle a fait tout ce chemin pour venir célébrer avec nous et elle veut souhaiter la joie et le bonheur pour la nouvelle année. Kính thưa quý vị, chúng tôi có một người khách đặc biệt đã từ xa đến từ Ottawa. Bà năm nay 94 tuổi và bà muốn đến đây để chúc năm mới cho cộng đồng người Việt quốc gia vùng Montréal và lì xì cho cộng đồng người Việt quốc gia vùng Montréal. Dạ, xin mời bà. Dạ. Xin để micro lại cho bà phát biểu vài lời. Alo, xin thưa quý vị. Tôi tên là bà Thảo Thị Bạch Mai, người Việt Nam. Họ xin chúc mừng Dạ, Ngọc Nga xin cảm ơn bà Đào Thị Bạch Mai. Bà từ xa đến ở Ottawa và bà muốn lên sân khấu để mà tặng lì xì cho cộng đồng người Việt quốc gia vùng Montréal. Thay mặt ban chấp hành và cộng đồng người Việt quốc gia vùng Montréal, Ngọc Nga xin cảm ơn bà Đào Thị Bạch Mai, và cũng là bà cũng ở Ottawa cùng với thượng nghị sĩ Ngô Thanh Hải. Thành ra cho nên là bà đã có bỏ công đến đây. Bà nói không biết có phải là năm tới bà có còn sức khỏe để tới đây được hay không. Không sao đâu.